Hello, chào anh em các bác nhé. Thì hôm nay là buổi chiều ngày 26 tháng 12 đây em ạ. Đó thì em có đi vào nhà bác khách này. Em đi săn hàng những chiến binh để về chia lại cho nhà mình nhá. Đó thì hôm nay em bắt được mấy con anh em ạ, đang nhà bác khách đây để đưa sang lồng tắm này, đưa chiến binh về nhà anh em nhá. Đó, nói chung thì anh còn giờ chim nào thì cứ liên hệ ngay cho em nhá. Em sẽ đi tuyển phục vụ những mặt hàng anh có thể thích em ạ. Đó thì ngày hôm nay em có lên video để chia sẻ với anh em đây là một con hàng buổi đầu đàn em nhá. Đó thì chú chim thì được 3 tháng lồng rồi sắt rồi anh em ạ. Đó thì con này mã số là số 33 nhá. Đó, mức phí chia sẻ với các bác là 1,4 triệu các bác nhá. Đó, một con hàng buổi đầu đàn của nó là cực kỳ là sung mãn gấu chó lên các bạn. Đó thì chú chim em kẹp chim cứng bên ngoài đây mà chú chim mình gấu ché thì lại luôn các bạn. Đó, bóng bộ mình cũng lông mỏng dài đòn em nhá, cao cầu trường chim mình các bạn. Đó chỉ hay gọi là bao chuông bao gắt lên các bạn, không chưa mỏ gọi như mấy câu nhá, mỏ như mấy câu rồi các bạn. Đó thì nói chung thì em cũng lên video này để tri ân toàn thể anh mình nhá. Đó thì cũng vài năm nữa là cũng hết một năm rồi các bạn, cũng hết một năm 2025 rồi các bạn. Đó chuẩn bị bước sang năm 2026 rồi các bạn. Đó thì em muốn lên video này để muốn tri ân đấy nhá, một mặt hàng buổi này để anh đưa về anh một chỗ đào tạo nó lên nhá. Đó tri ân mức phí cực kỳ mềm nên các bạn là 1,4 triệu các bác nhá. Đó nói chung em nào quản lý bồ kết con này thì cứ điện ngay cho em nhá, em sẽ chia sẻ cho mình nhé bạn. Đó nói chung thì sim cò hoàn toàn mạnh nhá, không có một chút vấn đề lỗi nhỏ gì đâu anh em ạ. Đó nói chung thì anh quan tâm cảm thấy ưng thì cứ điện ngay cho em hoặc là chụp ảnh gửi qua Zalo cho em để anh trao đổi mua bán cái hơn nhá. Sim cò thì không có một chút lỗi nhỏ đâu anh em ạ. Đó nói chung em những nào mua bán bên em thì đã biết rồi anh em ạ. Đó hình thức giao dịch là luôn luôn chủ khoảng 100% và không bao gồm cước phí vận chuyển là xe đâu anh em nhé. Đó nói chung nào yêu quý bên này thì cứ điện ngay cho em sẽ chia sẻ lại mặt hàng này để cho đưa về em có dụ đào tạo đầu lên nhá. Đó, nói chung thì thắc mắc gì vấn đề gì chim cò thì anh cứ comment ở dưới phần bình luận, em sẽ giải thắc mắc cho mình nhé. Đó thì tiếp theo chuyển sang số chú chim số 34 đây em nhá. Đó thì con này thì đầu đàn trong cái lồng sắt ở đây nhé bạn. Đó con này có trong này có 3 con thì có đồng một chú chim bên tay phải mình đây. Đó, dọn mặt bùng cánh đây là chú chim gấu nhất trong này nhé bạn. Đó, gấu đầu gấu nhất trong này nhá. Đó thì chú chim có bộ to dài cái màu đinh như bạn. Đó thì chú chim số 34 này thì chia sẻ với các bác là 1,2 triệu các bác nhá. Đó các bác nào cảm thấy bố kết con này thì cứ điện ngay cho em nhé, em sẽ chia sẻ lại cho các bác ạ. Đó 1 tổng 2 với mức phí cực kỳ là ưu đãi hợp lý cho các bác ạ. Đó không chưa nhện đánh cánh các bác nhá. Nhện đánh cánh rùa cực kỳ các bạn. Dáng cao cầu chuẩn chim các bạn. Đó, bộ lực sĩ các bác nhá. Đó nói chung các bác cứ tham khảo các bác ạ. Đó các bác cảm thấy bố kết con này thì cứ alo trực tiếp lại cho em nhá. Đó thì nói chung thì anh cố gắng xem hết clip của em đi nhá, biết đâu hôm nay em lên stream anh còn tưởng sau anh em ạ. Đó thì Tuấn cũng cảm ơn anh em đã luôn luôn tin tưởng và đồng hành ủng hộ với Tuấn trong suốt ngày vừa qua em nhá. Đó Tuấn chúc em xem video về xem video thả mê và nhớ ủng hộ với Tuấn vào muốn like và một cái kênh để kênh em chỉnh nhá, và nhớ bật chuông thông báo lên để mỗi khi Tuấn ra clip là anh em mình có thể xem được luôn em nhá. Săn được luôn những mặt hàng em lên video anh em ạ. Đó thì thời lượng video cũng khai rồi, em vẫn xem dừng ở đây. Cảm ơn anh em đã bổ chút thời gian ra để xem video của Tuấn, và anh em cần thể chim nào chim cà phê chim bổ vip hoặc là chim thi thì cứ lâu ngay cho em Tuấn sẽ đi tuyển phục vụ những mặt hàng anh em tuyển hết anh nhé. Đó và chào anh em, hẹn anh em video tiếp theo của Tuấn nhé.